Good morning, everyone. Chào quý vị. Got some news for you. Thông báo cho quý vị biết. We just got access to our church, our new temple. Chúng tôi mới được lấy chìa khóa, nhận chìa khóa của cái chùa mới. Last Thursday. Thứ năm vừa qua. And so it's funny because nó hơi cũng buồn cười, khôi hài một tí. Because they gave us a bunch of keys like last month already. Đầu tháng trước thì họ đưa chìa khóa rồi. Like 5 keys. And we didn't know what they were. 5 cái chìa khóa, mình không biết chìa khóa làm gì nữa. And so when we, on Thursday, we were told that we now could access our church after 1 month wait. Thì thứ năm vừa qua thì chúng tôi được báo thông tin rằng là có quyền tới vào cái nhà thờ mình đã mua cả tháng rồi. Okay. And I tried the keys and nothing works. Thử mấy chìa khóa, không có chìa khóa nào làm việc hết. And I said, "Oh my God, what happened? Did we buy this church or not?" Vậy mình thực sự mua cái nhà thờ đó là không? Okay. So we went around and finally we found one door where one key works. Cuối cùng chúng tôi tìm được một cái cửa, một chìa khóa đó nó làm việc được thôi. So we went in there and what a beautiful church. Nhưng mà vào trong thấy cái nhà thờ nó đẹp thì là đẹp. It's twice as big as this. To gấp đôi Lê Sơn Tự. Even the Buddha Hall is about more than twice as big. Yeah, I think you probably want to power up the thing. Maybe it's on mute. Let's see. Yeah, it was on mute, I think. Yeah, sorry. Somehow it was on mute. And so the worship hall is huge. It's twice as big. The ceiling is twice as tall down ceiling. Cái Phật điện nó to hơn gấp đôi của cái Phật điện mình. Sau cái trần nó cao gấp đôi cái trần này luôn. And the prior church, the Presbyterian Church was there for 49 years. Thì cái nhà thờ trước đó là họ bán cho mình đó là ở đó 49 năm. And it is they were losing a lot of followers. Càng ngày họ càng mất tín đồ. And therefore for years the church has been in a state of disrepair. Nhiều năm mà họ không có sửa chữa cái nhà thờ ấy đó. And therefore, as you can imagine, there's the roof is leaking, water damage is everywhere. Thành quý vị biết không? Cái nóc nhà nó dột, nước nó chảy vào nó hư đủ thứ hết đấy. And last night we found out that there's a leak in the kitchen sink. Cái nước thì nó chảy trong cái trong nhà bếp. And so, but the kitchen is huge. It's cái bếp nó cũng khá lớn lắm. Anyway, we're very pleased because I love old buildings. Thầy rất là vui mừng tại vì trước giờ thầy rất là thích mấy cái nhà thờ cũ. I used to when I was at my Vietnamese master's temple about 18 years ago, lúc mà hồi mà thầy còn mới thọ tỳ kheo giới đằng chùa của Hòa Thượng Thích Mạng Giác, ân sư của thầy chùa Việt Nam đó. I used to walk around the Koreatown. His temple is in Koreatown. Thì cái chùa của Hòa Thượng đó ở trong cái Koreatown, thầy thường đi bộ. So in order for my exercise, I used to walk around. Thầy thường đi bộ xung quanh cái vùng đó. Để mình tập thể dục. And I used to walk by this humongous church. Rồi thường đi qua cái nhà thờ đó.
right in a Koreatown, and it's made of stone. Thấy cái nhà thờ nó to, nó làm bằng đá. I used to tell myself, I say, one day I'd like to have a stone church like this, a stone temple like this. I love old stone buildings. Thì từ nói mình trong tương lai, mình sẽ có một cái chùa mà nó cũng làm bằng đá như vậy nữa. And finally it came through. May bỗng nhiên được. To our total utter surprise, hoàn toàn là bất ngờ. It is not something you can afford. Thực sự không có đủ sức để mua cái chùa này. As we are pursuing it, lúc mà chúng tôi theo giành giật cái chùa này, đấu giá chùa này, I told myself, even if I were to sell Blue Mountain and all the assets we have, cars and clothes and everything, thầy nói là lúc đó thầy tính nếu như mình bán cái chùa Lưu Sơn Tự này, bán luôn rồi cả nhà cửa xe cộ áo quần với tất cả những chuông trống hay nữa, I still not enough to pay for that church. Cũng chưa đủ sức mà mua nổi. But we went after it anyway. Nên vẫn chạy theo được. And somehow we got it. Bỗng nhiên may mắn sao được. So it's a lot of work to be done. Thành chúng tôi rất vui này, còn nhiều chuyện phải làm lắm. Probably it take about 9 months plus to be operational. Chắc phải cần 9 tháng nữa mới sửa xong. Okay. All right. As of today, I don't even have the key. I'm not sure which key works for the gate. There's a chain link fence. Ngày hôm nay thì cũng chưa biết, không biết có chìa khóa để mở cái cổng vào đâu nữa. It's very easy going. Chúng tôi phè dễ sợ. And you know, the other church was there for 49 years. Cái nhà thờ trước họ ở đó 49 năm trời. So you know, it's very emotional for them. Nên đối với họ là họ rất mà cái mọc rễ đó rồi. Thành họ bỏ đi một cách miễn cưỡng. So they hate to leave, you can tell. But they must leave because they can't handle the maintenance, the upkeep anymore. Thì họ phải bỏ đi tại vì không có đủ sức mà chữa cái nhà thờ nữa, sửa nhà thờ nữa. And so that's why we're very easygoing and take our time to that. We want to make it a very graceful and painless exit for them. Thành chúng tôi muốn chiều họ một tí để họ ra đi mà không có quá buồn. Okay. And that's why we just give them all kind of concession. Bởi chúng tôi rất là chậm chạp nhường cho họ để mà họ từ từ họ đi. All right. But so after I look at all the work that has been done, thật ra khi nhìn thấy những cái cần phải làm, I say, oh my God, what did I get myself into? Because I bought it basically sight unseen. I didn't know what I was buying. Just knew full well that I would have to spend a lot of money repairing it. Lúc mà thầy mua, thầy cũng nghĩ mình không có mua nổi, mà nếu mua được thì chắc phải sửa chữa rất là nhiều. And so when I took a look at everything, I said, oh my God, why am I doing this? Nhìn thấy xong nó, thầy ơi, trời, xong rồi làm cái chuyện điên rồ như vậy. So I asked myself, why are we doing this? Mình thắc mắc là làm gì? We're doing this because we really outgrowing Blue Mountain. Chúng ta làm này tại vì cái Lưu Sơn Tự nó nhỏ. It's we are really bursting through our seams of Blue Mountain. Cái chữ Lưu Sơn Tự này nghĩa là nó quá chật rồi for us. Chúng tôi đây. And Blue Mountain, as I always said, Blue Mountain is to train people. Như thầy trước giờ là nhiều chủ trương mày cũng vậy đó. Lưu Sơn Tự là để huấn luyện, đào tạo nhân tài. We train the third generation of Mahayana believers, leaders. Nhưng ở Lưu Sơn Tự này là như thầy trước giờ bao giờ cũng chủ trương hết đó, là đào tạo nhân tài của cái thế hệ thứ 3 của Đại thừa của xứ Mỹ này, American Mahayana. Okay. It was what I learned is Chinese Mahayana. Thầy học được huấn luyện theo cái Đại thừa của người Tàu, really seriously.
My master brought Chinese Mahayana to this country, Chinese Chan, for example, to this country. Như Ngài Tuyên Hóa, Ngài đem cái Phật Pháp Đại Thừa của người Tàu qua xứ Mỹ này. Và cái thiền tông mà thầy học được là của người Tàu. And what I'm teaching you in terms of Chan is actually has more American flavors than what I learned. Khi mà thầy huấn luyện cái vị dạy thiền thì thầy dạy thiền theo cái tiêu chuẩn của người Mỹ nhiều hơn là người Tàu. Okay. So Blue Mountain, we've been here for about 8 years now. Chúng tôi tới đây là 8 năm trời rồi. And slowly and gradually, people have been appreciating what Mahayana, for example, Chan can do for them. And từ từ là 8 năm qua, từ từ những người tới chùa ta thấy cái hiệu quả của cái pháp môn thiền tông Đại Thừa này, của Phật Pháp Đại Thừa này. And so with the new mountain, it's going to be called Wei Mountain Temple. Thành cái chùa thứ nhì này được gọi là Quy Sơn Tự. Wei Mountain because it's a recognition of my gratitude to the founder of the Chan lineage that I learned from, my admiration for that particular patriarch. Tại sao gọi là Quy Sơn Tự? Quy Sơn Tự tại vì thầy muốn bày tỏ cái lòng tri ân, cái lòng biết ơn với người tổ sư đã sáng lập cái phái Quy Ngưỡng này. I have great admiration for the Wei Yang lineage. Cái Quy Ngưỡng là một cái dòng thiền tông mà bên Tàu nó thầy nghĩ nó rất là tuyệt vời. It's to me, from what my limited understanding, the Chinese Chan have 5 schools, 5 lineages. Theo cái thiện kiến của thầy, cái hiểu biết rất là thô sơ của thầy đó, thì cái thiền tông người Tàu có 5 cái dòng. And Wei Yang, our lineage is the first Chan lineage. Thì cái Quy Ngưỡng là cái dòng thiền tông đầu tiên của cái thiền tông người Tàu. So the Wei Mountain Chan master was the first one, the first patriarch. Thành ngài Quy Sơn á, thiền sư đó, là cái người tổ sư đầu tiên của cái dòng thiền đầu tiên của người Tàu. Okay. And then after that, 4 more Chan schools came about. Sau đó thì 4 cái dòng thiền tông khác họ bắt đầu mở cửa ra. And they all are very successful. Những dòng thiền tông đó rất có sự thành tựu lớn. And eventually the Wei Yang lineage, the first lineage, disappeared. Sau này cái dòng Quy Ngưỡng nó biến mất. And it was folded into the Linji lineage, và cái dòng Quy Ngưỡng này được thâu nhập vào cái dòng Lâm Tế. Okay. Which happened to be the lineage of my Vietnamese master. Thì cái Lâm Tế là cái dòng của thầy ân sư người Việt Nam của thầy, Hòa thượng Thích Mạng Giác. His name is Man Duệ. And now Linji is one of the stronger followings. Cái Quy Lâm Tế là hiện giờ thịnh hành hơn là một cái dòng thiền tông khá thịnh hành throughout the world, trong mọi thế. And it turns out the Wei Yang lineage is very misunderstood. Thực ra cái dòng Quy Ngưỡng thiền tông đó ít người hiểu là cái gì. Why is that? And it is so misunderstood to the point where it disappeared, it discontinued. Cái dòng Quy Ngưỡng đó bị thất truyền. Tại sao vậy? Tại vì không ai hiểu được, không có tìm được cái người thừa kế để mà nhận được cái dòng Quy Ngưỡng. It's because back then they couldn't find successors who are worthy to receive the mind transmission of the Wei Yang lineage. Một cái dòng thiền tông thường thừa kế bằng cách là dùng cái tâm ấn. This is a very, very typical of the Chinese Chan lineages. Okay,
tất cả những cái thiền tông ở bên người Trung Hoa đó, okay, họ chọn tổ sư sau. They chose the next patriarch. Họ chọn những cái tổ sư sau by using a mind-to-mind seal, bằng cách là dùng tâm ấn. Okay. So it's what is this mind-to-mind seal? Tâm ấn là cái gì? I don't know because you have to ask the patriarch. Tôi muốn thầy hỏi tâm ấn gì thầy cũng không biết nhiều rõ lắm, tại vì thầy không phải là tổ sư. But from my understanding is that these patriarchs are enlightened masters. Theo thầy hiểu là những cái vị tổ sư là những người đã cái đấng giác ngộ rồi. And therefore enlightened people recognize each other. Thành những cái người giác ngộ nó đặc biệt cái chỗ là họ nhận được ra nhau. Okay. They may not be able, for example, some enlightened masters may not be able to see where you are. Chẳng hạn như có những cái vị tổ sư, họ những người giác ngộ, họ chưa chắc có thể nhận được cái trình độ của quý vị. Okay. They may not be able to recognize which level you are. But this funny thing about enlightened people is that they can recognize each other. Thì cái chuyện khôi hài lắm là những cái vị giác ngộ đó, chắc một đa số họ không thể nhận được cái trình độ của quý vị, nhưng điều họ có thể nhận được là những người đã cùng giác ngộ với nhau. Maybe they emit light or something, or they walk funny, or they breathe funny. I have no idea. Chắc có thể tại vì họ đi cà nhắc hoặc là có cái tật gì đó, hoặc là thở nó khác thường tí, hoặc là phát quang thì không biết nữa. But they can recognize each other. And that's why they use this mind-to-mind seal. Mind-to-mind seal is a form of recognition, a certification. Yes, I'm enlightened, so are you. That's the process. That's so only in Chan lineages. Okay. Bên cái dòng thiền tông như vậy thưa quý vị, là cái dòng thiền tông mà chánh tông đó. This is the orthodox Chan lineages. They always certify the next generation, and họ xác nhận cái đời sau. Thằng thiền tông ở bên dòng Trung Hoa như vậy đó, chánh tông như vậy đó. So far so good. That's only in Chan lineages. For example, Tibetan wouldn't be able to do that. Chẳng hạn như bên Tây Tạng họ không có làm được. They can't. Okay. They don't have anything called mind-to-mind seal. Mind-to-mind seal is totally Mahayana, totally Chan. Thành ra những cái tâm ấn á, là cái đó là cái đặc sắc của cái thiền tông Đại thừa, cái đặc sắc của cái Đại thừa, pháp môn Đại thừa. Bởi vì Tây Tạng họ không có được. Okay. For example, a lot of these Tibetan monks are lamas and so on. I know they cannot do the mind-to-mind seal. Nhà thầy biết bao nhiêu ông lama gì đó, lạc ma gì đó, thầy biết họ làm tâm ấn không được. Okay. Any questions? So it's very, very, very special. Nhà nó rất là đặc biệt. So these lineages. So that's why. To the point where the Wei Yang lineage, they discontinued because they couldn't find the next level of teachers. Thành cái lý do mà thầy nghĩ, I believe the Wei Yang lineage was discontinued. Thầy tin rằng cái dòng Quy Ngưỡng, and I assure you, a lot of you, that you don't hear this kind of story anywhere because the very scant knowledge about Wei Yang, including in Chinese. Okay, and the Chinese don't know that much of Wei Yang anymore. Hôm nay nói cái vị nghe nói chuyện, kể chuyện tâm phào chứ vị nghe là thiệt, nói chuyện thị phi. Tại ngay những cái tri kiến này là chỉ thầy tìm hiểu đó thôi, chứ còn hiện bây giờ tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Tàu nó không có những chuyện như vậy, không ai biết những chuyện. Vietnamese don't know about this, English certainly don't know about this, and the Chinese forgot about this already. Okay. So far so good? Yes, sir. The mind seal, is it between the master and someone who's enlightened, or is it someone who's also going to be a patriarch? Someone who's enlightened, and he can choose to be a patriarch or not. Yeah.
once you become enlightened, patriarch or not. Only you guys make a big deal out of it. Yeah. Câu hỏi. The question is, once you receive the mind-to-mind seal, do you then become a patriarch? And the answer is not necessarily. It's up to you. Câu hỏi á, là một khi mà quý vị nhận được tâm ấn rồi đó, thì cái người được nhận được tâm ấn đó sẽ trở thành tổ sư là không? Thì nói là chưa chắc thành tổ sư. Tại sao như vậy? Tại vì là cái người tổ sư, đối với người phàm phu nhìn tổ sư là khiếp lắm. Còn tổ sư, những người giác ngộ nhìn tổ sư như là tổ sư. Chả có gì đặc biệt hết. You know, I repeat, the enlightened beings look at the patriarch as just a patriarch. What else do you want? Or a potato? Who cares? They coi tổ sư hoặc là coi như củ khoai. It doesn't matter. Okay. And the patriarch don't even get offended if he's looked upon as just a potato. Ngay tổ sư mà nói người kia mà nhìn mình như củ khoai, người ta cũng không có giận nữa. Okay. Only you get offended by these titles. Mấy quý vị mới là chấp những cái tham chấp, những cái chấp trước những cái chức về tên này nọ thôi. Okay. So anyway, so quý dạng đi này sẽ kể cái vị nghe cho nó vui, chuyện thị phi cho cái vị vui, cho vị biết. And you know, and now you can go and tell the world to other people and say, oh wow, how come you know so much about quý dạng? Because we couldn't find it anywhere else. Sao quý vị kể là người ta là chắc là phục quý vị sát đất rồi sao biết nhiều dữ vậy? Tôi đọc biết bao nhiêu sách mà không ai nói những cái chuyện như vậy nghe. Tại thì phỉ quý vị nghe, it's only my imagination, that's why you cannot find any books. So take it with a grain of salt, thì nghe cho vui vậy thôi, okay? So what happened is that I believe that the Quý dạng lineage, thầy tin rằng là cái dòng quy ngưỡng nó thất truyền là tại sao? Why does it get discontinued? Tại sao bị thất truyền? Because the next generation is not able to receive the secrets of the Quý dạng lineage anymore. Tại vì thầy nghĩ rằng cái đời sau, cái đời bị thất truyền đó, nó không có người nào mà đủ sức để mà thâu thập được cái tinh hoa của cái dòng quy ngưỡng. And this is so remarkable about the Chan school. Đây là cái đặc sắc thứ nhì, đặc sắc khác của cái Thiền tông Đại thừa. They're not going to fool around with you. They don't. If they say, I don't find anyone worthy to understand a Wei Yang lineage, they would say, they say, okay, I'm going to fold. I'm not going to certify this idiot here. Just for the sake of, you know, propagating something called Wei Yang lineage. We don't do that. They don't do that. Thành ra đời xưa, tổ sư là rất là chính trực. Thấy mà học trò nó dốt á, là không xác nhận nó được. Không phải như thời nay mình là kệ thôi để xác nhận đại để cái dòng quy ngưỡng nó tồn tại. Không có đâu. The Wei Yang lineage, in other words, the Wei Yang lineage is not in the temples. It's not in the books, on the books. Thành ra nói cách khác là một cái tông, chẳng như tông quy ngưỡng đó, nó không phải ở trên cái chùa hoặc là nơi cuốn sách. It's in the next generation. Là quy ngưỡng là ở sau cái đời sau, nó tồn tại cái đời sau. In the people, meaning the following generation, là nó tồn tại theo cái đời thứ tiếp của họ. Does it make sense to you? Quý vị đồng ý không? That's authentic Chan right there. Cái đó là cái thiền tông mà nó thuần túy như vậy đó. Okay, so it got to a point, at some point in time in the past, the Wei Yang patriarch recognizes, oh my God, my pupil, he's not up to snuff. Is that the expression? Up to snuff? Okay, what does it mean, by the way? Like, you know, no? What does it mean? That you're good enough to be inhaled. So, you know, worthy inhale, something like that?
Có người đó mà cái thời nào đó cái ông tổ sư, ngài tổ sư dòng Quy Ngưỡng thấy học trò mình nó dốt quá, and therefore he said, I cannot certify you to be able to carry the knowledge of the Huệ Giảng lineage. Nên thấy học trò mình nó không đủ sức mà nó hiểu được cái tinh túy của cái thiền tông của dòng Quy Ngưỡng. So they said, forget it. You go into Lin Chi. Because Lin Chi, you're at the level of Lin Chi. You can be Lin Chi patriarch, you cannot be a Huệ Giảng patriarch. Okay. Thành lúc đó thì họ sao? Thì họ mới nói là đệ tử họ là thôi con vào cái dòng tâm Lâm Tế đi, tại cái dòng Lâm Tế này cái sức của con là sức của Lâm Tế. Okay? I know the Lin Chi people is going to be offended at me. Nói như vậy là đụng chạm xúc phạm mấy dòng Lâm Tế. So it turns out that, so that's why my belief is that the people were not able to understand the Huệ Giảng essence, the Huệ Giảng quintessential teaching. Thành thầy tin rằng cái thất truyền là tại vì đời xưa đó, những cái người học trò của dòng Quy Ngưỡng không hiểu được cái tinh túy của cái dòng Quy Ngưỡng, thành họ phải thất truyền. Okay? They're very truthful about this. Thành cái đời xưa mấy cái thiền sư họ rất là thuần túy. Okay? Later on, until recently, then Master Xu Yun somehow was certified to be a Huệ Giảng patriarch. Rồi trong cái thời đại mới này thì ngài Hư Vân mới được xác nhận là tổ sư của dòng Quy Ngưỡng. Rồi ngài Hư Vân mới là xác nhận cái ân sư của thầy ngài Tiên Hóa cũng là tổ sư Quy Ngưỡng. And then Xu Yun, okay, Venerable Xu Yun was very interestingly, Xu Yun was a Chan patriarch of all five schools. Cái tức cười như vậy là ngài Hư Vân á là được xác nhận, được công nhận á, là tổ sư của 5 cái dòng luôn. He's qualified to be a patriarch of all five schools, Chinese schools. Thì ngài Hư Vân là được xác nhận, được công nhận là tổ sư của 5 cái dòng thiền tông người Tàu luôn. That's how good he was. Ngài giỏi như vậy đó. Okay? And so when he met my late Chinese master, khi ngài gặp được cái ân sư người Tàu thầy ngài Tiên Hóa đó, he looked at him and said, okay, I would certify you to be a Huệ Giảng patriarch. Ngài mới xác nhận ngài Tiên Hóa đó là một cái tổ sư của dòng Quy Ngưỡng. Okay? Isn't that interesting? And so Master Hsuan Hua brought the Huệ Giảng lineage training to the U.S. Ngài Tiên Hóa mới đem cái mạch máu của cái dòng máu của Quy Ngưỡng từ bên Tàu qua bên xứ Mỹ này. And then he transmitted it to the second patriarch already. Rồi ngài mới là truyền cho cái dòng Quy Ngưỡng máu đó cho nhị tổ rồi. Okay? Just for your information. So there's a second patriarch who's alive and who's hiding somewhere. I don't know what he's doing. Thành bây giờ có một cái ông nhị tổ của dòng Quy Ngưỡng mà đang núp ở đâu thầy không biết đang làm gì nữa mà thầy biết. So I just know about him. Thành chỉ biết ông này thôi. Okay. Okay. If you want more details. Nếu có gì mà cần muốn chi tiết thêm thì phải mình có thể thương lượng sau. We can negotiate later. Again, you know, American Chan, I believe some of it should be free, some should not be free. All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? So then, my late master, then I saw how he trained the Huệ Giảng, I saw his Huệ Giảng training. Thầy cá nhân thầy thấy được cái cách huấn luyện của dòng Quy Ngưỡng ngài Tiên Hóa, and I found it fascinating. That's why I'm calling the second temple Huệ Giảng, so that we can try to pass on the Huệ Giảng knowledge. Thành thầy muốn gọi cái chùa thứ nhì gọi là Quy Sơn Tự để hy vọng
trong tương lai mình cái môi trường, một cái môi trường, tạo môi trường để mà truyền theo cái tinh hoa của quy ngưỡng đời thứ ba. It's my personal wish that the Wei Yang lineage will be passed on to the third generation. That's why I call it Wei Mountain Temple. And đó, thầy gọi đó là Quy Sơn Tự, tại vì cái nguyện vọng của thầy là có thể tạo cái môi trường, tạo cái cơ hội để mà cái tinh hoa của dòng quy ngưỡng được truyền vào cái đời thứ ba. Because I know it's not in the third generation yet. Tại thầy biết trước đời thứ ba chưa có. It's not there yet. So, to me, it would be a shame, would be a crime for people of my generation to allow it to be discontinued. Thành đối với thầy, đối với cá nhân thầy thôi, just my personal feeling. Thầy là thầy nếu mà cái đời của thầy, đời thứ nhì của thầy mà để cái dòng quy ngưỡng mà nó thất truyền đời thứ ba là một cái tội rất là lớn cho những ân sư của mình. Okay? So it's a reminder to all of us that there's a lot of work to be done. Quy Sơn Tự là chỉ nhắc cho tất cả chúng ta đó, còn nhiều việc phải làm. What for? What does it have to do with you? Nó có liên hệ gì với cái vị? I don't know. I haven't quite figured it out yet. Thầy không biết, cũng chưa hiểu về lắm. Why do we call the American Wei Yang lineage, the American era? Tại sao mình gọi là cái đời, cái quy ngưỡng mà cái bên của xứ Mỹ này? Okay, no longer Chinese. Nó không phải là của Tàu nữa. Okay, because Mahayana needs to adapt to the cultures that it serves. Tại vì cái Đại Thừa nó phải uyển chuyển, nó phải đáp ứng cái nhu cầu của những cái văn hóa mà nó phục vụ. So it used to be Indian and became Chinese and now it's become American. Thì lúc trước Phật giáo đầu tiên á, mà xuất thế đó là có cái hương vị của người Ấn Độ. Rồi xong nó được Ấn Độ nó hết duyên rồi truyền qua, nó đổi thành hương vị người Tàu. Bây giờ được đổi thành hương vị người Mỹ. So evolved from Indian to Chinese, now it's become American. And therefore so what's American about this chant? Thành là cái Mỹ nó khác ở chỗ nào? In America, as stated in our Constitution, bên cái xứ Mỹ này như trong cái what's Constitution in Vietnamese? Như cái hiến pháp nói that we are entitled to pursue happiness and liberty and all the good stuff. Thì trong hiến pháp cái xứ Mỹ này nói đó, chúng ta ai cũng đều có quyền đeo đuổi cái hạnh phúc của mình. Okay? Unalienable right to pursue happiness and whatever. Okay? Freedom, equality, whatever. Thành ra có nghĩa là sao? Meaning that for Mahayana for Chan to thrive. Thành ra nếu mà cái thiền tông ở Mỹ nào mà muốn thịnh lên đó, then we must be able to help the individuals pursue their happiness a lot more effectively. Thành ra muốn cái thiền tông xứ Mỹ nào mà muốn thịnh vượng, muốn thịnh lên đó, thì phải giúp những cái người cá nhân đeo đuổi và đạt được cái hạnh phúc của mình more effectively and able to attain their happiness. Agree or disagree? Is there anything else that's missing? That's important to us Americans. See, I'm sort of half American only, if that much. So I am still have to learn. What else is important to us? Please tell me. Ian, what's important to us? Diversity. Okay, mình có nhiều cái sự cởi mở với những người chủng tộc khác nhau. Okay, so you see, look around you. You say that you see Vietnamese,
Hong Kong people. Nhìn thấy cái việc người Tàu, người Việt Nam, người Hồng Kông, we embrace everyone. Cái đại thừa chúng ta nó bao dung hết tất cả mọi người. Right? We used to have a black dude over here and last year. Năm ngoái chúng ta có một cái ông người da đen ở đây. Okay, remember? 80-year-old something is, don't talk to me about pain, please. Ông già người da đen ông vào ông nói là thầy nói gì nói, đừng nói về cái đau đớn cho tôi. Tôi không muốn nghe. He didn't want to hear about pain, but he wanted to hear about happiness. Không muốn nghe về cái đau đớn, chỉ muốn nghe về cái hạnh phúc thôi. It makes you wonder, 80 years old, what are they still doing, pursuing happiness? You should be happy already, wouldn't you think? Là cái đó thầy cứ thắc mắc, ông nói mình cứ thắc mắc hoài, cả năm trời mình không dám nói. Đã 80 mấy tuổi mà vẫn đi đeo đuổi hạnh phúc. Đáng lý phải có hạnh phúc rồi, còn đeo đuổi làm cái gì nữa? Nhưng mà hơi trễ rồi. It's kind of too late to pursue happiness when you're 80 years old. Don't you think? You're too old, too weak to enjoy happiness. Còn đâu còn sức để mà hưởng thụ cái hạnh phúc của mình nữa. Okay? So diversity, yes. Okay, what else? Hạnh phúc nữa là gì nữa? So what is happiness? Yes. What makes you happy? What would you consider happiness? Thầy hỏi cái vị là cái hạnh phúc là we need to understand what happiness, what's important to you, so that we need to use Chan to help you attain those things. In other words, okay? Then Chan will thrive in the third generation. That's my attitude. Thái độ của thầy nếu như cái thiền tông như cái pháp đại thừa này mà muốn được thịnh hành ở cái đời thứ ba này, thì cái thiền tông nó phải giúp quý vị đạt cái hạnh phúc mà quý vị đeo đuổi. Mình không có bất hạnh. Okay, there. So, and I've been teaching Chan for about 9 years, 8-9 years now. How many years? I don't remember anymore. Yeah, 10 years. Close to 10 years. 9-10 years. Thầy đã dạy thiền đã gần 9-10 năm rồi. I've been teaching Chan for about 9-10 years already. My gosh. Dạy gần 9-10 năm. That's the longest thing I ever did my entire life in one stretch. I usually skip profession, skip jobs. Anyway, and I saw how Chan can help people, different age groups, different ethnic backgrounds, different interests. Rồi thầy thấy trong 10 năm qua, gần 10 năm qua, 90 năm qua, thấy cái thiền tông có thể giúp rất nhiều người, không phải riêng chủng tộc khác nhau, tuổi tác khác nhau, sở thích khác nhau, văn hóa khác nhau. Because I guess we all have the same common goal. We all want to be happy. Tại vì chúng ta nó đều có cùng mục tiêu với nhau là ai cũng muốn hạnh phúc hết. The Chinese, they're shy about, they don't talk about happiness. But we Americans are a lot more vocal. We talk about what's important to us. The Chinese talk about what could be important to them, you know. All right, so I feel that Chan is a very excellent tool to help us attain happiness, achieve what makes us happy. Okay. Thành đối với thầy nghĩ trong những cái thí nghiệm, kinh nghiệm tại qua 10 năm qua, thấy cái thiền tông thiệt sự nó rất là có ích, rất có cái hữu hiệu để mà giúp chúng ta đạt những cái hạnh phúc. Okay. It doesn't matter what's important to you. Tất cả không cần biết cái gì quan trọng quý vị. Okay. Why is that so? Tại sao như vậy? Why is it so? Because it has a right fundamental. Số nhất nó có cái căn bản đúng.
You know what's the basis of happiness? Quý vị biết cái nền tảng của hạnh phúc là cái gì? Quý vị biết không? Who knows what's the foundation of happiness? The happiness is built on. Ai biết cái nền tảng của hạnh phúc là cái gì? Nói cho thầy biết. What is it? What is the foundation? Anyone? Yes, Brady. Money? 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 Lots of money? Thầy hỏi không phải là nhiều tiền, rất là nhiều tiền. Ông nói không. Ông nói là cái này là cái sự tự do của cái tư tưởng. Freedom of thoughts. No political comment. Yes? Freedom of thoughts. Cái tự do của tư tưởng. Yes. Hi Kim. Enlightenment. Giác ngộ, đắc giác ngộ. Oh my God, time is up already. How come? Yeah. Now they don't wait until 11. They hit the bell whenever they finish cooking. That's freedom of thoughts right here. The proof right here. Quý vị thấy hiện bây giờ người ta mới đánh chuông, rõ ràng là mấy bà mà đầu bếp mà nấu xong một cái là đánh chuông để ăn cho nó nóng. They have a reason for it. They want us to be happy, enjoy the food while still warm. Okay? Yes, sir. Well, I would say more than freedom of thought, because you could still not be allowed to express your thought. You could just block up in your head. It's the freedom to express yourself and to pursue your potential. Freedom of expression and freedom to pursue and realize your potential. Này không phải riêng là cái tự do tư tưởng, mà mình cái tự do của cái ngôn ngữ, mình muốn nói mình nói, và cái có quyền đi chạy theo thực hiện cái khả năng của mình. Yes, ma'am. No affliction, không có phiền não. Okay. What else? What is the foundation? What is the foundation for freedom of thoughts? Cái nền tảng của cái tự do của tư tưởng. The freedom of self-expression. Mình có quyền diễn tả cái tư tưởng mình, tự do đó. Or the chance to realize your own potential, hoặc là thực hiện được cái khả năng của mình. Or the chance to have no affliction, hoặc là không có cái phiền não. What is the foundation of all that? Does anyone know? Có ai biết là cái gì không? Yes, ma'am. Enduring the pain. No, enduring the pain is not going to help. Nhận cái chân đau. Yes, sir. What is it, sir? The foundation of happiness is actually goodness. You have to be a good person. Only good people can discover true happiness. Cái sự thật á, là cái căn bản của hạnh phúc, thưa quý vị, là cái thiền, cái tốt. Chỉ những người tốt thiền mới có thể thấy được, tìm được cái hạnh phúc chân chính. Yes, ma'am. If no affliction, is everyone good in the end? Not necessarily. They just don't care. I have no affliction because I simply don't care about you. That could happen, yes? Or maybe I'm autistic. Huh? Right? I have no affliction. Whatever you do, it's okay. I have my iPhone. What do I care? Huh? Okay? The real basis, the real fabric of happiness, young lady, is to being a good person. It's very important to understand that. Quý vị biết không? Cái căn bản của cái hạnh phúc là mình phải là một con người tốt, thiện, mình mới hạnh phúc được. If you're not a good person, you will not be able to be really happy. That's the Buddha's teaching. That's the Buddha's wisdom. Cái này là trí huệ bên Phật giáo chúng ta đó. Quý vị phải thiệt sự muốn đeo đuổi hạnh phúc
là phải trở thành con người tốt cái đã mới thực hiện cái đó được. So for example, evil people, selfish people, greedy people, okay, they cannot be happy. Chẳng hạn như những cái người mà ác, những cái người mà ích kỷ, những cái người mà tham lam không thể nào có hạnh phúc được, thấy hạnh phúc được. Why? Because you do chant, you see the connection between goodness and happiness and evil with unhappiness. Tại vì bằng cớ là khi quý vị có công phu thiền, quý vị thấy được cái sự liên hệ giữa cái tốt và cái hạnh phúc, cái ác với chuyện bất hạnh. When you do chant, you see that. Thầy quả quyết cho quý vị biết rằng quý vị công phu thiền càng ngày càng lên cao, càng thấy rõ vậy. The higher level of meditation, higher level of your meditation level, the clearer you see the connection between the happiness and the goodness. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And it has to be continued because the kitchen staff gets very upset if the food gets cold. I've been trained very well by my ex-wife. Okay. Và mình phải ngừng lại ngày hôm nay sớm, mà tại sao? Tại vì thầy được bà vợ cũ đã từng huấn luyện rồi. Nếu mà nấu đồ ăn nó còn nóng mà để nó nguội xuống là bà ký đầu đó. She used to beat me up. She said, I bust my butt working, and then I go home and cook for you, and you dare let it get cold? How could you? Don't you hate it? Oh, God. Yell at me, but don't cry. Never mind. Okay, shall we go to lunch? Mời quý vị đi trưa ha? There's plenty of time. We can talk. There's more time. We can, discuss more on this topic in the future. Trong tương lai mình tiếp tục. Okay. All right. Thank you.